chào các anh em mình nha. Hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn cho các bạn là cách lựa chọn chim chào mào hót hay. Thì việc lựa chọn chim chào mào là một khâu vô cùng quan trọng. Thì ai cũng muốn là chim của mình hót hay và nó rất là lanh, thì chúng ta cần chọn giống tốt. Và một số đặc điểm mà chúng ta cần lưu ý là cái cặp ức của nó thì là hai viền lông đen bên ngực, dài và to nha. Nên chọn những chú chào mào mà có mũ lân hoặc là mũ rơm. Đây là những chú chim là có giống đẹp nhất. Đó, anh em nhìn thấy chim của mình chưa? Thân hình của chúng thì nên dài, có vai nở ngang, ngực ưỡn ra và có lằn giữa ngực. Thì đây là dấu hiệu nhận biết chúng có phải là phổi to và giọng hót rất vang hay không. Còn những chú chim mà có miệng mỏng và ngắn thì vô cùng là siêu hót rồi. Mào của chim chào mào thì với những chú chim mà tốt thì mào nó gốc rất là to, và khi mào dựng lên thì cạnh mào cũng thẳng từ đỉnh đầu xuống, từ đỉnh xuống dưới cổ nha. Còn yếm thì màu đen đậm thì càng dày và càng tốt nha. Đó, các bạn nhìn con chim là các bạn có thể biết được những cái đặc điểm của nó, là cái con chim nó giống tốt như thế nào. Hầu của nó to và phồng căng thì chim hót rất là to và hay. Đó, cái hầu của nó nha. Lưng thì lưng gà thì hơi gù nhưng mà lưng tôm á. Còn cặp cánh thì gọn, lông cánh lông xù và ép sát mình, không đan chéo nhau nha. Những cái đặc điểm mà mình vừa nêu trên á, thì hiện tại thì bán chim thì nó rất là quan trọng, mà nếu mà chúng ta nắm được những cái đặc điểm này thì chúng ta sẽ chọn được con chim là nó rất là ok và hót rất cực hay. Đối với chim chào mào non mà các bạn mới vừa nuôi ấy, thì khi mới đưa về để nuôi chăm sóc thì những chú chim non thì nó vô cùng nhát nha. Do vậy thì chúng ta cần phải hết sức kiên nhẫn để nuôi nha. Việc đầu tiên bạn làm thì chúng ta phải che lồng kín lại, là không được cho tiếp xúc quá nhiều với thứ xung quanh, thì nó sẽ rất là hoảng chim và nó rất là sợ nha. Sau đó thì sẽ hé dần, hé cái tấm tre đó dần ra để nó nó thích nghi với cái môi trường xung quanh. Sau vài tháng mà các bạn đã chăm sóc một thời gian chú chim này rồi thì nó đã quen dần với môi trường rồi, thì chúng ta có thể cho tiếp xúc nhiều hơn bằng cách là cho nó tắm nhiều hơn. Rồi về vấn đề ăn uống thì mỗi lần thì cho chúng ăn một chút thôi, để sạch thức ăn rồi mới cho vào tiếp. Sau khoảng từ 4 đến 5 tháng thì chim chào mào sẽ nhanh chóng nó bắt đầu dạt lên ha. Và đây là một cách nuôi mà bổi nhanh mà chim nó rất là dạt và người ta áp dụng rất là nhiều nha. Và quên, mình sẽ dặn các bạn là cái lưu ý mà khi chúng ta tắm chim chào mào nữa nha. Đó là tắm thường xuyên, ngày tắm ngày không, ngày tắm ngày không vậy đó. Rồi nước tắm thì lưu ý là nên nhỏ thêm một vài hạt muối hoặc là 1 đến 2 giọt nước chanh để có thể là nó diệt cái rận trên lông của chim nha. Vệ sinh cho chim chào mào sạch sẽ thì nó sẽ giúp cho chim nó phát triển tốt như là chúng ta vậy đó. Tắm rửa sạch sẽ thì nó sẽ phát triển tốt hơn. Về chế độ dinh dưỡng thì chim chào mào chúng ta phải cho ăn uống đầy đủ dinh dưỡng này, yếu tố quan trọng để có thể giúp chim chào mào phát triển tốt hay không. Còn về thức ăn thì chim chào mào ăn những loại trái cây, bổ sung những loại trái cây rất quen là như chuối này, vì chuối nó có nhiều vitamin A, B, C vân vân này, nó giúp cho nó tiêu hóa tốt và nó diệt khuẩn đường ruột nữa nha. Đu đủ cũng tốt, vì đu đủ này nó làm cho chim nó bổ sung chất này, nó giúp cho chim nó thay lông và nhanh và luôn luôn óng mượt này, và giúp nó cái phần tách đỏ ở má và hậu môn chim được cải thiện rất là khá nhiều đó. Táo nha, trái cây là táo là nó rất là quen thuộc và nó chứa carbon và canxi, nó giúp cho trung hòa muối dư trong cơ thể của chim này, chất xơ nó giúp cho trị tiêu chảy cho chim rất là tốt. Còn chất keo thì giúp đào thải chất độc hại cho chim ha. Và đây cũng là loại trái cây mà chim chào mào căng lửa, nó căng lửa nhanh và phát triển tốt ha. Cam, chúng ta nên thường xuyên cho chào mào ăn cam là vì sao? Là vì nó giúp giải nhiệt, là giúp cho thay lông này, giúp cho tỷ lệ nở trứng cao hơn và khá nhiều nha.
Đó là những cái cách mà mình chia sẻ cho các bạn về cái cách chọn chim và nuôi chim, chăm sóc chim nha. Các bạn nếu mà yêu thích chim chầu mào thì hãy like kênh mình đó. Và bây giờ thì mình xin chào tạm biệt các bạn ở đây ha. Và chúc anh em chúng ta là có nhiều sức khỏe này, rồi nuôi chim luôn là đẹp và gặp nhiều may mắn ha. Còn bây giờ thì bye bye và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo nha. Nếu mà có cái gì thắc mắc thì chúng ta có thể giao lưu và học hỏi với nhau, thì các bạn có thể nhắn tin comment ha. Rồi xin chào và hẹn gặp lại các bạn.